ngôi sao bóng rổ. Tuyệt quá, lại vào rồi. Lại vào rồi. Con đồ to, trật tự đi. Bố không chuyên tâm đọc báo được. Bố ơi, bố thấy không, cầu thủ bóng rổ rõ là oách luôn. Bố đồ nhỏ, sau này lớn lên con cũng muốn làm ngôi sao bóng rổ. Thằng bé này, lúc thế này lúc thế khác, vừa hăng hái kêu muốn làm ngôi sao bóng rổ, nháy mắt đã lại vẽ vời rồi. Bố đồ nhỏ, bố làm gì thế? Con đồ to, con quên lời mình nói lúc nãy rồi à? Nói gì ạ? À? Muốn làm ngôi sao bóng rổ ấy. Con không quên, không quên. Bố đồ nhỏ, bố nhìn nè. Con sẽ dán bức tranh này ở đầu giường, cổ vũ mình trở thành ngôi sao bóng rổ. Không phải nổi hứng nhất thời thì tốt. Bóng rổ, bóng rổ. Bố, mau đưa cho con, cho con. Cảm ơn bố đồ nhỏ. Sao không vào nhỉ? Chắc là trong nhà chật quá. Mình phải ra sân bóng rổ tập luyện. Đầu to, cậu đang làm gì thế? Tớ đang luyện đưa bóng vào rổ. Lớn lên tớ muốn làm ngôi sao bóng rổ. Siêu thế, anh đầu to. Các cậu đến đúng lúc lắm. Hay là các cậu hỗ trợ cho tớ đi. Hỗ trợ. Thấp quá. Lần này lại cao quá. Mệt đứt hơi rồi. Em cũng không muốn hỗ trợ nữa. Đầu to, đưa bóng vào rổ. Anh đầu to cố lên. Vào đi, vào đi. Bực mình quá. Anh đầu to, anh đừng buồn nữa. Sao không buồn cho được? Tại sao anh không đưa bóng vào rổ được chứ? Bởi vì cậu không có thân hình cao lớn như cầu thủ bóng rổ. Ừ nhỉ, tay anh bé xíu, chân cũng ngắn cũn. Cũng đúng luôn. Anh nhìn xem, các cầu thủ bóng rổ đều là chân dài, tay to thôi. Xem ra trời sinh tớ không phải cầu thủ bóng rổ rồi. Ngôi sao bóng rổ tương lai của bố, bóng của con đâu? Bố đồ nhỏ ơi, con vốn không đủ điều kiện làm ngôi sao bóng rổ. Sao bố không nói cho con biết từ trước? Ai bảo thế? Dáng người con không cao, đầu thì to, tay thì nhỏ, không hợp để đánh bóng rổ chút nào. Là vì chuyện này à? Con xem đây là ai? Ai thế ạ? À? Chính là chú ngôi sao bóng rổ mà con thần tượng đó. Đây là chú ấy hồi nhỏ. Hả? Vừa gầy vừa nhỏ. Bố nói dối. Bố không hề nói dối. Ai cũng đều phải trải qua quá trình cố gắng và kiên trì tập luyện thì cơ thể mới phát triển cao lớn. Vậy là con cũng có thể sao? Con á? Chưa chắc. Sao lại thế? Con xem con, mới bắt đầu chưa thành công đã dễ dàng bỏ cuộc. Thế sao được? Bố ơi, con sai rồi. Giờ con đi luôn đây. Con... Sao thế? Bố đồ nhỏ ơi, con lại mắc phải lỗi lớn. Con để quên quả bóng bố mua cho con ở sân bóng mất rồi. Đầu ta ơi, đầu ta, nhìn nè, bóng của cậu. Tụi em có thể tiếp tục hỗ trợ anh. Chúng ta cùng đi chơi bóng rổ đi. Bóng rổ của tớ lại quay trở về rồi.
quà của thần cây. Tạnh mưa rồi, có thể ra ngoài chơi rồi. Biết trời sau cơn mưa thật đẹp. Hỏa tinh gia vào bùng tinh. Bùng bắn đầy người rồi. Mưa xong có bùng mới vui. Nhìn kìa, có con ếch. Ếch đâu? Ếch ơi! Hay ghê, cây đổ mưa rồi. Đáng ghét, vui quá. Chúng mình giỡn mẹ chơi. Hiếm khi tan ca sớm. Không biết hôm nay mẹ tập về làm món gì ngon nhỉ? Ây da! Thật tình, bộ vest này mới mua. May chỉ bắn mấy vệt bùn, không bị ướt hết. Sao mình xui xẻo thế không biết. Bố đồ nhỏ đâu rồi? Chú ấy không hề nổi giận. Bố anh hiền thật đó. Ta rất tức giận. Ai thế? Ta là thần cây. Lúc nãy mấy đứa còn đá vào bụng ta nữa. Rõ đau. Thần cây tới tìm chúng ta tính sổ rồi. Chạy mau. Muốn chạy hả? Không dễ thế đâu. Lần này tớ không hề đá. Thần cây tự đổ mưa rồi. Thần cây nổi giận rồi. Không sai, ta vô cùng tức giận. Vì mấy đứa không chỉ làm đau ta, mà còn trêu chọc người qua đường. Ta phải biến mấy đứa thành cây. Đứng im một chỗ không đi đâu được. Buổi tối không về nhà, cháu sẽ sợ lắm. Mọc vỏ cây trên mặt sẽ xấu lắm. Đừng mà, đừng biến chúng cháu thành cây. Thần cây ơi, chúng cháu sai rồi. Từ sau chúng cháu không đá cây nữa. Vậy thì các cháu hãy dọn sạch ứ động trên đường đi. Ta sẽ không giận nữa. Dạ được, không thành vấn đề. Ghế ngồi sạch bông. Đúng là mấy đứa trẻ ngoan, cần cù hiểu chuyện. Báo cáo thần cây, chúng cháu đã dọn sạch nước sau mưa rồi. Chúng cháu cần lau sạch ghế ngồi, để mọi người ngồi lên không bị ướt nữa. Cả thùng rác và bảng thông báo đều bóng loáng rồi. Giỏi lắm, ta vô cùng hài lòng. Bây giờ ta hết giận rồi. Thần cây không giận chúng ta nữa rồi. Chưa hết. Ta không những không giận nữa, mà còn phải khen thưởng ba cháu. Bây giờ các cháu hãy ngẩng đầu lên nhìn xem. Phần thưởng trên bầu trời đó. Trên trời à? Wow, là cầu vồng. Wow, đẹp quá.